Đây là một chiếc máy bay cường kích A-10. Chỉ cần dựa vào một khẩu pháo 30mm, nó có thể tiêu diệt một chiếc xe tăng chỉ trong 1 đến 2 giây. Người ta đặt cho nó biệt danh là cái khui hộp xe tăng, nổi tiếng nhờ âm thanh khai hỏa cực kỳ đặc trưng của khẩu pháo. Tốc độ đạn bắn ra từ khẩu pháo cao gấp 3 lần vận tốc âm thanh, đến mức trên chiến trường, kẻ địch nào nghe thấy tiếng pháo thì có thể vẫn còn sống, còn kẻ không nghe thấy thì chắc chắn đã chết. Đôi khi, ngay cả quân ta cũng không thể may mắn tránh khỏi. Trên chiến trường Iraq năm 2003, một chiếc lợn bướu Warthog đang hoạt động. Khi chưa có lệnh tấn công từ chỉ huy, đã thực hiện một đòn đánh chính xác vào 4 chiếc xe bọc thép của Trung đoàn Kỵ binh Hoàng gia Anh trên mặt đất, giáng một đòn đau vào quân đồng minh. Kỳ thực, ngay từ thập niên 80 của thế kỷ trước, Quốc hội Mỹ đã muốn dùng F-16 cải tiến thành A-16 để thay thế lợn bướu. Nhưng cho đến ngày nay, lợn bướu vẫn chưa bị thay thế hoàn toàn. Chiếc xe bọc thép trên không này rốt cuộc có đặc điểm độc nhất vô nhị nào khiến nó trở nên không thể thay thế và trở thành một nỗi khiếp đảm khiến kẻ thù nghe danh đã kinh hoàng. Chào mừng đến với BMenmer Military. Hôm nay, chúng ta hãy cùng tìm hiểu xem chiếc lợn bay này rốt cuộc là một loại máy bay như thế nào. A-10 nổi tiếng nhất với khẩu pháo hàng không nòng xoay Avenger, người báo thù, cỡ nòng 30mm 7 nòng. Khẩu pháo này do General Electric chế tạo là một trong những vũ khí lớn nhất, nặng nhất và có uy lực mạnh nhất từng được quân đội Mỹ sử dụng. Nó chiếm khoảng 16% trọng lượng tịnh của chiếc A-10. Thậm chí có tin đồn rằng nếu bắn liên tục, máy bay sẽ bị thất tốc do lực giật lùi quá lớn. Thực tế, điều này cũng không hoàn toàn là nói quá. Khi pháo Avenger bắn với tốc độ 4.200 phát một phút, nó tạo ra lực đẩy ngược lên tới 44,5 kN. Cần biết rằng A-10 sử dụng 2 động cơ tua bin phản lực cánh quạt turbofan của General Electric. Mỗi động cơ cũng chỉ tạo ra lực đẩy 41 kN. Do đó, pháo hoàn toàn không thể lắp đặt ở hai bên thân máy bay vì lực giật lùi khổng lồ sẽ khiến máy bay không thể ngắm trúng mục tiêu. Vì vậy, pháo Avenger được lắp đặt ở vị trí hơi lệch sang trái so với trục giữa thân máy bay, đồng thời càng đáp mũi được đặt hơi lệch sang phải. Thiết kế này đảm bảo khi pháo hoạt động, nòng pháo thực sự khai hỏa sẽ nằm chính xác trên trục dọc của máy bay. Để đạt hiệu quả xuyên giáp tốt nhất, bên trong đầu đạn được bọc một lõi uranium nghèo có đường kính nhỏ hơn. Mật độ của nó cực cao, do đó tạo ra lực tác động rất lớn. Hơn nữa, A-10 thường tấn công bổ nhào từ trên cao xuống phần nóc xe, nơi có lớp giáp bảo vệ mỏng hơn của xe tăng, nên đạn pháo có thể xuyên thủng giáp xe tăng một cách hiệu quả. Ở khoảng cách 500m với góc chạm 60 độ, đạn có thể xuyên thủng lớp giáp dày 69mm. A-10 áp dụng thiết kế cánh bằng, sải cánh dài hơn chiều dài thân máy bay. Diện tích cánh lớn kết hợp với các cánh tà diện tích lớn giúp máy bay có tỷ số phương, aspect ratio, tỷ số sải cánh. Xin giải thích đơn giản về tỷ số phương. Tỷ số phương chính là bình phương của sải cánh chia cho diện tích cánh. Có thể hiểu rằng máy bay có tỷ số phương cao sẽ đạt được lực nâng lớn hơn, tầm bay dài hơn và khả năng cơ động tốt hơn ở tốc độ cận âm. Ngược lại, máy bay có tỷ số phương thấp sẽ có hiệu suất bay tốc độ cao tốt hơn. Thiết kế mang dáng dấp cổ điển tựa như máy bay ném bom thời Thế chiến II của A-10, tuy không phù hợp để bay tốc độ cao, nhưng lại mang đến khả năng cơ động ưu việt khi bay ở độ cao thấp và tốc độ chậm. Tỷ số phương cao, High Aspect Ratio, cũng cho phép A-10 cất và hạ cánh trên những đường băng khá ngắn, đồng thời có thể hoạt động tại các sân bay dã chiến chưa được chuẩn bị kỹ lưỡng ở gần tiền tuyến. Nhờ đó, nó có thể tiếp cận khu vực chiến sự trong thời gian ngắn. Thời gian lưu không của nó khá dài, cho phép bay lượn tuần tra lâu quanh khu vực làm nhiệm vụ và thực hiện tác chiến ở độ cao thấp dưới 300m. Khi thực thi nhiệm vụ, tốc độ bay của nó thường tương đối thấp, chỉ khoảng 560 km/h. Điều này tạo thuận lợi cho việc ngắm bắn và công kích các mục tiêu mặt đất. Bởi lẽ, nếu bay quá nhanh thì ngược lại sẽ rất khó để khóa các mục tiêu có diện tích nhỏ hoặc đang di chuyển chậm chạp trên mặt đất. Động cơ của máy bay được đặt trên linh ở phần thân sau, giúp nâng cao khoảng sáng gầm,
từ đó giảm thiểu nguy cơ động cơ hút phải mảnh vụn và cát bụi khi hoạt động trong điều kiện sân bay dã chiến tồi tệ. Luồng khí thải nóng từ ống xả động cơ đi qua phía trên cánh đuôi ngang và nằm giữa hai cánh đuôi đứng, nhờ đó làm giảm đáng kể tín hiệu hồng ngoại của A10. Hơn nữa, do động cơ nằm phía sau cánh chính, sự che chắn của cánh chính giúp giảm bớt nguy cơ động cơ bị hỏa lực từ mặt đất bắn trúng. Mép trước của cánh được cấu tạo theo dạng tổ ong, giúp giảm trọng lượng nhưng vẫn giữ được độ bền kết cấu cần thiết. Do nhiệm vụ chủ yếu của A10 là chi viện không quân trực tiếp, CAS, Close Air Support, nó cần phải đối mặt với hỏa lực phòng không mặt đất của địch ở cự ly gần. Cộng với việc A10 có tốc độ bay khá thấp, xác suất bị trúng đạn vì thế cũng cao hơn. Do đó, việc nâng cao khả năng sống sót đã trở thành trọng tâm trong thiết kế. Thiết kế của A10 đặc biệt kiên cố và bền bỉ. Kết cấu khung thân cường độ cao bên trong giúp tỷ lệ sống sót trên chiến trường rất cao, có thể chịu được những hư hại nghiêm trọng trong chiến đấu. A10 có thể chịu được đạn xuyên giáp hoặc đạn nổ mạnh ASE cỡ 23mm bắn trực tiếp. Ngay cả khi mất một động cơ, một bên cánh đuôi đứng, một cánh thăng bằng hoặc thậm chí bị gãy mất một nửa cánh chính, nó vẫn có thể tiếp tục bay. Hệ thống điều khiển bay của A10 có cơ chế bảo vệ 3 lớp, bao gồm 2 hệ thống thủy lực độc lập và một hệ thống cơ khí. Khi cả hai hệ thống thủy lực đều gặp sự cố, phi công có thể thao tác thủ công mà không cần sự hỗ trợ của động lực. Hệ thống này chỉ cung cấp khả năng điều khiển cơ bản, nhưng vẫn đủ để phi công lái máy bay quay về hạ cánh tại căn cứ hoặc bay đến vùng trời an toàn để nhảy dù. Triết lý thiết kế an toàn dự phòng, redundancy này có thể được tìm thấy ở rất nhiều bộ phận của A10. Bánh xe của càng đáp chính khi ở trạng thái thu lại vẫn lộ một phần ra khỏi khoang chứa. Do đó, ngay cả khi hạ cánh mà càng đáp bị hỏng không thể thả xuống, phần bánh xe lộ ra cũng có thể giảm ma sát giữa thân máy bay và mặt đất, từ đó tăng khả năng kiểm soát và giảm thiểu hư hại cho thân máy bay. Cảng đáp được thiết kế mở về phía sau, nên ngay cả khi hệ thống thủy lực hỏng, chỉ cần dựa vào trọng lực và lực đẩy của luồng khí cũng có thể khiến cảng đáp vào đúng vị trí khóa. A10 có 4 thùng nhiên liệu tự hàn kín, self-sealing. Tất cả đều nằm ở trung tâm thân máy bay để giảm nguy cơ bị bắn trúng. Buồng lái và các hệ thống điều khiển bay quan trọng được bảo vệ bởi lớp giáp titan nặng 540 kg, dày từ 13 đến 38 mm. Hộp giáp này được gọi vui là bồn tắm titanium, có thể chịu được đạn 23 mm bắn quét và một vài phát đạn 57 mm. Đồng thời, nó còn sở hữu vòm kính buồng lái dạng bọt khí chống đạn khổng lồ, cung cấp cho phi công tầm nhìn toàn cảnh tốt và còn có thể chống lại đạn vũ khí hạng nhẹ. Khả năng sống sót của lợn bướu Warthog đã được kiểm chứng trong thực chiến. Năm 2003, khi đang thực hiện nhiệm vụ tại Baghdad, một chiếc A10 đã bị hỏa lực phòng không bắn trúng. Một trong 2 động cơ bị hỏng, hệ thống thủy lực tê liệt hoàn toàn. Nữ phi công Kim Campbell đã sử dụng hệ thống điều khiển cơ khí dự phòng để bay suốt 1 giờ đồng hồ, sau đó quay về căn cứ và hạ cánh an toàn. Cơ duyên ra đời của lợn bướu Warthog phải truy ngược về thời kỳ chiến tranh Việt Nam. Lục quân Mỹ nhận thấy các loại máy bay tiêm kích bom của không quân thời bấy giờ bộc lộ nhiều nhược điểm khi thực hiện nhiệm vụ chi viện hỏa lực cự ly gần CAS. Các dòng máy bay bao gồm F-100, F-105 và F-4 đều gặp vấn đề chung là tốc độ hành trình quá nhanh nhưng thời gian bay tuần tra lại ngắn. Thời gian lưu lại trên vùng trời mục tiêu cực ít, khiến việc nhận diện mục tiêu hiệu quả gặp khó khăn, không thể cung cấp sự yểm trợ không quân chính xác và bền bỉ cho quân mặt đất. Thêm vào đó, Bộ Quốc phòng Mỹ cũng mong muốn xây dựng một lực lượng không quân chuyên biệt để đối phó với dòng lũ thép, đội hình xe tăng hùng hậu của Liên Xô. Tháng 9 năm 1966, không quân Mỹ chính thức triển khai chương trình thử nghiệm máy bay cường kích, chương trình AX. Kết quả cuối cùng, mẫu IA-10 của hãng Fairchild Republic đã thắng thầu. Lô máy bay A-10A được sản xuất hàng loạt đầu tiên đã được phân về căn cứ không quân tại Arizona, Hoa Kỳ vào tháng 10 năm 1975. Ban đầu, không quân Mỹ chẳng hề chào đón lợn bướu Warthog. Lý do là bởi các phi công theo truyền thống thường ưa chuộng những chiến đấu cơ có tốc độ cao và khả năng cơ động tốt
như F-15 hay F-16. So với hai loại tiêm kích này, lợn bướu, dù xét về ngoại hình hay hiệu suất, đều không phải là sản phẩm đỉnh cao của công nghệ thời bấy giờ. Do không quân Mỹ cho rằng A-10 chỉ là loại máy bay cường kích đơn nhiệm phục vụ cho lục quân, nên họ không định trang bị với số lượng lớn. Thậm chí, họ còn có ý định chuyển giao luôn nhiệm vụ chi viện hỏa lực mặt đất cho các trực thăng tấn công của lục quân đảm nhiệm. Đến thập niên 80, do lực lượng tăng thiết giáp của khối Warsaw sở hữu ưu thế vượt trội về số lượng, quân đội Mỹ quyết định thay đổi chiến lược. Họ đưa A-10 vào vai trò tấn công tầm thấp và bố trí tại Tây Đức để chuyên đối phó với xe tăng Liên Xô tại Đông Âu. Tuy nhiên, A-10 vẫn không được coi trọng. Năm 1987, không quân Mỹ thậm chí đã chuyển đổi 115 chiếc A-10 và đẩy sang cho vệ binh quốc gia để thực hiện nhiệm vụ kiểm soát không tiền tuyến FAC, Forward Air Control. Mãi cho đến khi chiến tranh vùng vịnh bùng nổ năm 1991, A-10 mới có cơ hội đầu tiên để chứng minh bản thân. Phi đội 144 chiếc A-10 đã thực hiện gần 8.100 phi vụ. Tổng cộng, chúng đã tiêu diệt hơn 900 xe tăng Iraq, 2.000 phương tiện chiến đấu khách cùng 1.200 khẩu pháo, trở thành loại máy bay đạt hiệu suất cao nhất trong chiến dịch này. Cũng trong thời gian đó, A-10 còn bắn hạ 2 chiếc trực thăng của Iraq, tất cả đều được thực hiện bằng khẩu pháo 30mm. Trong chiến tranh vùng vịnh, không quân Mỹ đã từng cải tiến một số lượng nhỏ F-16 bằng cách lắp đặt port súng máy GPU-5/A, chứa pháo 30mm GAU-13, văn bản gốc nhầm thành GU-13 dưới bụng máy bay, biến nó thành phiên bản cường kích A-16. Họ kỳ vọng rằng tốc độ cao của A-16 sẽ mang lại khả năng sống sót tốt hơn. Tuy nhiên, thực chiến đã chứng minh rằng kết cấu thân vỏ của F-16 khó lòng chịu đựng được lực giật lùi khủng khiếp khi pháo khai hỏa. Máy bay bị rung lắc lệch hướng, khiến đạn đạo tản mát nghiêm trọng, độ chính xác rất kém, hiệu quả thậm chí còn thua cả việc ném bom chùm. Về khả năng bảo vệ thân vỏ, chiếc A-16 cải tiến cũng thua xa so với chiếc lợn bướu có kết cấu vô cùng vững chãi. Sau chiến tranh, A-10 được quân đội Mỹ trọng dụng, và không quân cũng từ bỏ ý định dùng F-16 để thay thế A-10. Trong các cuộc chiến lớn nhỏ sau đó do Mỹ phát động, đều có bóng dáng của lợn bướu. Nó đã thăng cấp thành người bạn tốt nhất của lính bộ binh. Tuy nhiên, muốn làm chủ bầu trời như phi công A-10, ngoài một chiếc máy bay trâu bò, anh em cần phải có một tầm nhìn cực tốt, bất kể nắng gắt hay mưa xa. Và đó là lý do hôm nay tôi muốn giới thiệu đến các bạn vũ khí bảo vệ đôi mắt cực kỳ lợi hại, dòng kính đổi màu chiến thuật. Giống như lớp giáp titanium bảo vệ phi công, chiếc kính này sở hữu trong kính siêu bền, chịu lực tốt. Điểm ăn tiền nhất chính là khả năng biến hình nhanh hơn cả tốc độ bắn của pháo 30 ly. Gặp nắng gắt, tự động chuyển màu râm mát, dịu mắt ngay lập tức. Vào trong nhà hay đi trời tối lại trở về trong suốt như pha lê. Không lo lóa mắt khi lái xe, không sợ tia UV như A-10 không sợ đạn phòng không. Thiết kế ngầu, form ôm sát mặt, cực hợp cho anh em hay di chuyển hay chơi thể thao. Đường link sở hữu trang bị này với mức giá ưu đãi dành riêng cho khán giả của kênh tôi đã ghim ngay dưới phần mô tả. Trang bị ngay để bảo vệ đôi mắt và khóa mục tiêu chuẩn xác trên mọi nẻo đường nhé. A-10 dự kiến sẽ phục vụ đến năm 2028 hoặc lâu hơn nữa. Đến lúc đó, nó có thể sẽ được thay thế bởi máy bay không người lái MQ-9 hoặc F-35. Tuy nhiên, nếu so sánh với các chiến đấu cơ khác của quân đội Mỹ, chi phí bay của A-10 khá thấp, chỉ tốn 5.944 USD mỗi giờ. Vì vậy, việc sử dụng F-35 với chi phí vận hành đắt đỏ để làm công việc của A-10 là điều cực kỳ bất hợp lý. Theo một báo cáo của tờ Army Times, thời báo quân đội Mỹ vào tháng 8 năm 2019, Bộ Tư lệnh Trang bị Không quân Hoa Kỳ AFMC cho biết 173 chiếc cường kích A-10 trong biên chế đã hoàn tất việc thay thế cánh mới. Dự kiến công tác thay cánh này sẽ giúp kéo dài tuổi thọ phục vụ của A-10 đến tận cuối những năm 2030. Số lượng A-10 được nâng cấp chiếm khoảng 61% trong tổng số 282 chiếc A-10 của không quân Mỹ, đủ để thấy được vị thế không thể thay thế của nó. Tóm lại,
Lợn bướu, Warthog, với tư cách là một loại máy bay cường kích đơn nhiệm, đã hoàn thành xuất sắc sứ mệnh của mình. Trong tình huống kẻ địch không nắm được quyền kiểm soát bầu trời ổn định, có thể nói nó là một sự hiện diện vô địch. Không hề ngoa khi nói rằng nó đã ngồi vững trên ngai vàng máy bay cường kích mạnh nhất thế kỷ 20. Ok, đó là toàn bộ nội dung của video kỳ này. Kỳ sau các bạn muốn xem chủ đề gì thì hãy bình luận cho tôi biết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.